Welcome to Onivia Highlights. These are the best highlights of today's LCP 2025 matchup. Drop the awards. Or maybe it was Big Brain, so they could only clear one of them. And they didn't clear either. Gank coming through top lane. Driver has flash available to himself, but Mir being there, the overheat is also, the permafrost is going to be up, and the Chiefs will pick up first blood. Yeah, and now Biopanther going to be suffering, losing some minion waves. Really would be hoping to get up and find one of the equalizers on this next wave to attempt to pick up as much of the farm as he can. Driver's going to do much the same with his Ornn here. Does get a nice knock up onto Luon. Will be able to be locked down. Luon now needs to make it out, and Mir will claim himself a second kill in the first game of our series. And Chiefs play here from Chiefs has been pretty solid. Definitely the best look early game we've seen out of them for a long while. Handshake does connect onto Biopanther, and now you're running into the problems that are this Kalista Renata, and as soon as things go so well, they start going so wrong. Biopanther trying to find the damage, but look at those Ren stacks, and this Rumble has just exploded. yeah, unfortunately, not having 6, there's only so much Luon can do in that situation. And because of the hostile takeover, it was just Bio was locked down so long in that situation. Jimmy not going to be able to respond to this, unfortunately, as they are hunting for Mir right now. As Junja is well going to take his red buff. Yeah, looking to secure that, but ultimately going to get walked away as Honku might just get solo killed. Oh no, Jimmy does he have flash? Yes, he does. He's going to be able to get out, but the ultimate, the shield, it's not enough. Just being able to get there in time was Junja. They have the equalizer there as well, so if they do look to make a play onto Doggo, they're going to have the lockdown of Mir's here as well. The flash forward, it's on to Kaiwing. He's going to have to flash away. Unfortunately, the dredge line does miss, as will, unfortunately, the glacial prison. Doggo does get locked up now, and he will have to go into that revive form. Actually, doesn't even come out. It is a kill claimed. It's unfortunately Luon who will claim it. But still, Zaya come to mind. Yes, this is true. But, yeah, look. No equalizer, they're going to have to try and burn the wave down, and there's 4 here. Yeah, Luon ultimately the one that is taking the brunt of the damage, as Kaiwing's going to get that unfortunate escape there if you are a Chiefs fan, and Biopanther will be going down promptly after. And so, yes, they get the dragon down on the bottom side. They're going to be sentence, I think. This is strange. This is a strange call. 4 people there. Is a bit cease and desist coming through. Junja getting low, but not anymore as he is able to get out of that tower damage. Through comes the teleport. Luon is living on a minute amount of health. The rebuttal, and Honku goes flying back into that tower. Yes, he gets the double kill, but it's a shutdown onto Biopanther. Huge injection again. Blessing on the cards here for them, as they will secure themselves the Rift Shield. The Dragon spawning soon. It's going to be at the cost of the bot lane tower, and not all that Drake as well. It's Mountain 2 on top of the Ornn, which means that suddenly... Hold up, though. In the mid lane, Doggo. The bailout's there, though. This power of the Kalista Renata being felt. It's a very nice Nautilus ultimate. Going to lock up Doggo. The Ignite's also there. He's definitely going to burn. No, the shield, the Triumph. Oh, it's a disaster. And Biopanther as well, just getting taken down on the side lane. And as things look a lot more promising from Chiefs. Significant gold lead establishing itself. Mir has no idea there's someone over the wall. Driver is sitting, waiting. They think they're baiting Doggo, but really, it's the other way around. The ultimate goes wide as well. Luon goes in, and unfortunately, he is just going to be left to the wolves. He's going to be taken out. The bullet time, trying to find what it can, but ultimately win. Good trending game for the Chiefs, despite what was a incredibly proactive, fairly good-looking early game. Driver off in the wings. They have no idea he's here. They are all grouped up. Keep an eye on an equalizer from Biopanther, though, here. It's really nice. The bullet time, unfortunately, isn't going to find its mark, as there is the ultimate from Kalista coming through. What a hostile takeover onto 3. It's a 1-for-1 as things stand. It's a 2-for-2. Mir able to get over that wall and take down yet another member of CFO. He comes back over. We still have Lemurs, Biopanther, and Mir, but as I say that, the execute comes out of this Mel and will land hard. Junja still being up and available makes this Articar not trivial at all. It's going to be going over to CFO. The fight relatively close, but it will be once again CFO claiming quite a bit of gold. Now a shutdown would have gone over. I didn't see who picked it up. Actually, I think Mir got it over onto Doggo, so they do take down the Kalista. Gets back to safety, gives them time to get the hostile takeover on to 3 members. I think Jimmy found a really nice ult there too, locking down both Doggo and Kaiwing.
But unfortunately, there wasn't the follow-up. Just so much being used on a Renata that ultimately got out. And they both headed up. Equalizer up. Through will come the Ornhorn, but that wave is being cleared out here by the side of CFO. It's a nice ultimate coming through from Mir, but it's going to be a very nice Mikhail's once again. The rebuttal comes through, but it's a withdrawal #1. And ultimately, as things stand, a pretty good clearing and thwarting of attack from CFO. They will still eventually get this tower here, as recalls are going to have to come through, top up those health bars. And Junja still just rearing for a fight. Do it. Just do it. Come on. Commit to the bit. Mir's going to find him. Should be able to get stunned up a little bit here, although not for the time being. See how Lima's able to clear out this minion wave. In will come the cease and desist. It's onto Luon, though. That's definitely not the member they necessarily wanted. Down goes Junjia. It's Jimmy trying to find any forward play. He does manage to land the fate sealed, but does have to go back. And unfortunately, that one last spear will seal the deal for him, as he will be taken out again by Doggo. They get the withdrawal over onto Junjia. That's only 2 of them lost, as they're not going to have that luxury. It's going to come down to this fight, possibly even a smite fight that we have seen so commonly. Hook thrown out. Honkyu will use the rebuttal, but it doesn't connect, so Luon's going to get stunned, going to lose his flash now ahead of the fight. Looking for Honkyu. That flash is now missing on the Mal, but Mir's going to lose much the same. They are going aggressively onto Kaiwing. Once again, the Fate's call used. Driver with a 3-man knock up on the back, and Jimmy trying to do what he can, but what he can is not enough, as Doggo claims himself a double. Will be able to get a third set up there, as Honkyu does claim it, and Junja all but certain to take out Jimmy, and eventually the flash is not going to be enough, as there it is, turned into a skewer. And it's Doggo who gets himself a third. It's a 10, 2, and 7 performance from this guy on the Callista. Really seeing why it's so permanently banned in our games. Marching down the mid lane, Inhibitor will fall, and the Nexus almost certain to as well, as CFO will lead the series 1-0. Yeah, it's a rough performance, especially off the back of the Ray Mel stereo performance in the mid lane. 6-1 and 9 coming out there from Honkyu. And just, again, questionable decisions out of the Chiefs in situations where realistically they didn't need to be making the calls that they did, and it just expelled that lead even further. Yeah, I don't know. I don't know what you do at this stage. This is going to ultimately be your last game of the tournament. 1,000 health when this game is done. And set ult does damage based on the max health of the person you ult. So you see his vision. Make sure Junja gets as many kills. Cũng là câu chuyện tương tự nha. Anh Lương tốc biến hút ra, hay là tắt đèn trước vẫn đang nhắm, rồi mất cái thảm. Anh Lương bắt đầu di chuyển tới trụ đang bắn, tắt đèn la vào. Tốc biến đây chỉ là sẵn tốc biến có thể offline, nhưng tốc biến với theo ghi nét rất hay đến tên Lương, nhưng đánh quạt không nổ. Ai đó đánh quạt không nổ đi, vẫn là first blood. Anh Lương lại đớp và anh Lương lại ăn mày hạ gục. Thật sự là không sao cả. Sau trận này còn quen biết nhau nữa đâu. Nhưng mà anh Liêm, ôi anh Liêm tốc biến chạy và anh Lương nhảy vào hỗ trợ thêm. Bắt đầu bồi kỹ năng đang được sử dụng và Mia là người hạ gục được đối phương bằng sự hỗ trợ và chính bản thân của anh ta. Anh Liêm là người ăn được trong thủ đó và Mia làm rất tốt nhiệm vụ của mình rồi. Cực kỳ liêm đến từ xạ thủ của Chi trong pha vừa là như vậy, và cái Quyên đang bắt đầu di chuyển. Cái chiêu cuối của Chimien sẽ là một trong những công cụ rất hữu hiệu. Bắt đầu nhìn Junja đã thấy được con mồi, đã thấy được anh Liêm, nhưng anh Liêm không có sợi xích cho nên Liêm sẽ trong tư thế khá nguy hiểm. Junja đang sử dụng những kỹ năng của mình và bắt đầu tràn vào trừng phạt để chờ sẵn và tốc biến lên hút được, và đó là combo của hai người rất hay. Một pha nhảy vào Junja tìm kiếm mạng gục. Doggo sẽ là người được dương mạng hay chăng đây? Anh Lương đang bật chiêu cuối của mình lên, Red tới cố định lại mạng gục, đang muốn dương cho Doggo và Doggo được dương mạng. 2 đều dành phía của CFO. Rất nhanh thôi, khi bên phía của CMO quyết định tăng tốc với pha tấn công vừa rồi thì họ đã thành công với một pha xử lý cực kỳ quyết đoán đến từ Junja. Jimian thì chắc là cũng sẽ lùi về được mà thôi. Mất nửa cây máu đến từ một vài cú cào nhẹ nhàng của Res. Và bên phía của CMO có điều mình cần. Họ có được con rồng để cắt mạch rồng của đối phương và đòi lại được 2 điểm hạ gục, 1 dành cho vị trí của Junja với pha xử lý tốt của anh ta và 1 nhường cho Doggo. Và hiện tại thì cái trụ ở khu vực đường dưới, cái nơi mà chúng ta đã nhìn thấy được đã không còn nữa. Cho bên phía của CMO, họ đang dần dần dẫn trước về tiền và có quyền để kiểm soát ván đấu này. Anh Mia đang đập đá và anh ta đang liên tục di chuyển, còn anh Liêm thì đang di chuyển tới. Anh Mia muốn xài chiêu cuối, không cho bay luôn chiêu cuối nhảy vào tấn công. Anh Liêm đang di chuyển tới, sợi xích của Liêm nhưng Liêm đang bị đẩy ra. Bay phía bên này, Bay Bender đang chạy tới để đấm và Kai Quyên đang bị đấm liên tục hạ gục dành cho Mia. Esports có một pha bắt lẻ khá hay và cái cần bây giờ của họ là công trình để có thể chuyển hóa thêm nữa. Doggo 1/3 có sự hỗ trợ của Junja nữa, nhưng có được không đây? Bên phía của Chief lấy trụ, quyết định là lấy trụ trước và sau đó sẽ lùi về. Họ muốn đòi lại quyền kiểm soát tại con xẻ khe đất. Vẫn đang là một lợi thế đó. CFO đội hình cơ động quá, mà còn Urina thì kém cơ động, thế là cơ hội để cho bên phía CFO có được trụ một khu vực đường trên quá nhẹ nhàng. Họ có thể sẽ phải trả giá cái trụ một khu vực đường trên trước đó, nhưng với những gì mà họ đang làm được thì cái lượng tiền của họ vẫn sẽ hơn mà thôi. Vẫn là những pha đổi chắc. Udoko giàu phết.
W trúng ai không? W không trúng ai và Res đã bị phát hiện rồi. Một pha di chuyển bắt đầu anh Lương lao vào tấn công. Bender đang nhảy vào tìm kiếm càng nhiều góc đeo tranh càng tốt. Phải nhảy vào tấn công chiêu cuối được bung lên, đó là một hút nghiền nát nhắm hết mọi người trên đường giữa phía CFO và không kêu đâu phải nằm cai sao rồi. Doggo vẫn đang bắn Red phía bên này đang một mình đơn độc chống 3 thành viên và ta không thành công. Lương đang nhắm vào người của Sinja, Cai Quyên đang tới với cú lăn bụng. Liêm đang di chuyển và Doggo đang lựa góc được bắn. Anh Lương đã không còn chiêu cuối nữa, anh ta đang vô cùng yếu ớt, anh ta sẽ bị hút vào bên trong từ Cai Quyên tới lăn bụng và Doggo tới tìm kiếm ma gục. Doggo có được ma gục. Team Esports họ đang phải bỏ chạy. Tiếp tục là Juzia, tiếp tục là Cai Quyên, một pha lao lên tấn công và ngay lập tức lấy được ma gục của đối phương bởi những phát bắn cuối cùng của Doggo sau khi mà nó tình huống hút rất hay được của Juzia. 5 đều cho CFO. Một pha giao tranh rất tốt đến từ bên. Đó là cái chết. Cái thứ hai là G-Man mà hết xoáy một phát là cái đam của G-Man nó cũng bị giảm đi 50% trên đam đắp của. Ui anh Liêm bị bắn và không hỗ trợ cho Liêm. Liêm có sợi xích, anh Liêm chạy được không? Anh Liêm xong rồi. vậy là bỏ dấu sắc thêm dấu nặng vào anh Liêm rồi. Trong tình huống vừa rồi không có một cách nào cho anh Liêm anh Liêm trong tình huống đó cả. Và Esports thắng giao tranh mà Bender quyết định đi bộ. Ui Bender không có pha nào bọc hậu luôn rồi, Bender đi bộ luôn và anh ta đi bộ vuốt tay. Liêm đã giữ cho đối phương bằng sợi xích, nó chưa lan vào ai cả, tắt đèn được bật lên và anh Lương đang đứng che lượng sát thương bồi là khá nhiều. Lệnh sóng âm được bung ra vào thứ để vô của Doggo. Xin lỗi bạn, đó là không kêu và không kêu đâu phải bỏ chạy. Cai Quyên đã bị dứt điểm, anh Lương sắp sửa bị hết cái bất khuất. Res đang di chuyển tới, Jun ra quăng cục đá làm chậm 3 thành viên của đối phương. Nhưng con rồng thì sao? Con rồng Esports bỏ à? Họ đổi con Ragat để lấy con rồng mà họ đổi con rồng để lấy Ragat à? Không, họ muốn nhiều hơn. Có trụ là ngon. Không kêu đứng ở đây nguy hiểm là rất là dễ toan nhá. Không có đám vào bên trong khi mà lính thì nó, nhưng mà không sao. Có Bender, đây là tới thời điểm mà chức năng của Bender quyết định bỏ. Red là người bị tấn công tới W đã trúng như anh Miên ngay lập tức sử dụng W. Khả năng làm chậm đến từ đối phương là cực kỳ tốt, không kêu không có nhiều năng lượng lắm. Một pha hất tung rất hay đến từ Lương và Jun đang cần với lùa. Bender cũng đang tương tự như thế và tóc biến lên giam cầm được một thành viên đó là Bender có W. Bender trời đất ơi và Bender báo rồi. Jimmy đang phải chạy và đánh được. Ui xong rồi anh Liêm ơi bị Red đấm cho. Đúng luôn nhờ, đã tới lúc anh Liêm phải Red. Ơi khoan, anh Liêm say no with that. Red mới là người phải Red và Junzia đang muốn thử đao ở trong tình huống này, anh ta hút được. Anh Liêm đang nằm và 7 đều 8-7 giờ phía của CFO. Phía bên này từ sau này Doggo lao và tấn công. Anh Lương đang di chuyển tới, Doggo đang bị mặt nạ nó đốt, anh ta không thể nào nằm xuống được. Quăng thùng rượu ra, Cai Quyên lăn bụng tới nhưng đam không có. Bây giờ một con đang hỗ trợ đang bị gây sát thương. G-Man tiếp tục dí, anh Lương đang bật kỹ năng E nhưng anh ta không đấm kịp, tạm thời dừng lại đây mà thôi. Và đó vẫn là một pha trao đổi có lời dành cho bên phía của CFO khi họ có được con rồng, họ có 2 điểm hạ gục của đối phương và có luôn cả trụ 2 ở cánh. Thực sự cái mũi tên nó từ anh Liêm nó quá sắc bén, nó quá nhạy đi trong pha xử lý vừa rồi. Nhưng mà sao không quay top mà quay cái mid là cái gì nhỉ? Nhưng mà không kêu bị dính rồi, đã tới thời điểm mà anh Liêm mất Atakhan chỉ bị mất Atakhan thôi. Cai Quyên đang tới zone, kỹ năng E đã chạy sẵn nhưng mà đâu có xạ thủ. Có Doggo. Lương đang di chuyển, Res đang bắt đầu muốn đánh vào người của anh Liêm để cho chiêu cứu bằng sát thủ của Kaisa được bật lên nhưng bây giờ Res bên người đang bị nhắm tới. Anh Lương đang di chuyển, Juzia lái vào đang muốn nhắm vào người của Liêm nhưng Bender ôm ra và ta nhắm tổng người của đối phương nhưng đó là pha hút không thành công. Doggo đang hotline và nhảy vào và anh Liêm bị đẩy ngược về. Anh Liêm một bên cân ba con quái vật và double kill có giờ Doggo không định tốc biến. Anh Mia thì đang phải bỏ chạy cộng kèm với lại Chimien và anh báo Mia có bị chó cắn chết không? Mia không bị diệt và bên phía của CFO đã dành cho Team Esports trong tình huống vừa rồi. Hai người trên đường dưới không làm được bất cứ điều gì cả trong những cái nỗ lực mở giao tranh. Hiện tại thì họ đang có được một anh Liêm đúng không nào? Với từ anh Liêm, đừng anh Liêm ơi. Anh Liêm không nhắm. Anh Liêm hay nhưng mà anh Liêm đang bị đốt hơi đau. Anh Liêm về được. Đó là điều mà tôi khá hài lòng. Đây là một ván thi đấu riêng anh Liêm mà, cho nên bên phía của CFO toàn đấm anh Liêm không. Tội anh Liêm thật sự chứ không sao. Ít nhất cây đề của anh Liêm khá đẹp. Anh ta cộng thật ra nhá, anh Liêm đang ngang bằng với lại cái cây đê của Doggo. Tức là chúng ta cộng cái mạng hạ gục, mạng chết với lại cái mạng hỗ trợ thì rõ ràng anh Liêm đang ngang với lại Doggo với 8 mạng hạ gục thì nó không thành vấn đề lắm. Nói chung là cân bằng đến từ anh Liêm. Số 9 được không đây? Được không? Có thể nâng lên 9 hay không đây? Anh Liêm đang bắn, đang gây sát thương. Cú W đang được sử dụng qua Atakhan đã có một pha gom ngược lại, tắt đèn được bật lên. Anh Lương đã bị cản là pha nhảy vào tóc biến lên nghiền nát và không có nhiều máu lắm. Doggo hạ gục được một thành viên về thành Legendary. G-Man đang phải chạy và Liêm thì cũng đang cố gắng thoát đi. G-Man bị nhắm tới, G-Man còn cỡ khoảng gần nửa cái máu thôi và Liêm chạy về được 12-7 cho CFO. Quá khó khăn dành cho bên phía của Team Esports trong ván thi đấu cuối cùng trong sự nghiệp thi đấu chuyên nghiệp của anh Liêm rồi. Và CFO họ sẽ kết thúc giai đoạn vòng bảng với thành tích là 6-1 mà thôi để thua trước Second Whale đến từ khu VCS và những cái chiến thắng còn lại của họ đều là rất tuyệt vời. Đây con lính đang đến rồi. Lính tới xong rồi. Chắc là không kêu Telera để end game thôi. Cái ván này nó quá xa và Liêm mà bắn về dương cung không có cách nào cả. Bây giờ anh ta bắn bằng cả tính mạng cũng không thể nào thắng nổi. Quá khó khi mà hiện tại các vệ tinh bên phía của Esports không đủ lực để có thể giành chiến thắng trước
CFO rồi bắt đầu tràn vào. Esports sẽ làm gì để quăng thủ thủ đẩy được. Ôi tội, quá tội cho anh Liêm bị hút vào tường. Và Doggo đang legendary, quá tội cho anh Liêm vuốt râu thêm một lần nữa. Chấp nhận sự thật. 14-7 cho CFO, 15-7 cho CFO và họ end game này. Không còn nhiều